Hello, welcome to IELTS On. Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với video của IELTS On. Và trong video này chúng ta sẽ cùng chữa bài chi tiết bài đọc IELTS Reading của Cambridge IELTS Test 17. Và ở trong Test 1 thì bài đọc đầu tiên sẽ là The Development of London Underground Railway. Và mình sẽ chữa cho bạn chi tiết các đáp án của bài này và nói qua lại một vài những cái cách làm nếu cần thiết. Alright. Và again, so our goal here is to find the optimum way of doing the exercise. Và mình sẽ cố gắng chỉ dịch những cái phần cần thiết thôi. Nếu như không thì mình sẽ giữ nguyên những cái từ bằng tiếng Anh để các bạn hiểu được nghĩa tiếng Anh. Alright. Và những cái từ đồng nghĩa là chủ yếu, chứ không nhất thiết là phải dịch quá nhiều. Alright then, so if we take a quick look at question 1 to 6, right? So we have complete the notes below. You get one word only, so remember that. And the London Underground Railway. So again, so vì căn bản của dạng bài điền từ ở bài đọc số 1 thì khả năng nó sẽ nằm ở phần đầu của cái bài đọc, right? Cái đoạn đầu tiên. Thì mình sẽ không bao giờ đọc quá 2 câu cùng một lúc, hoặc là chỉ làm từng câu một thôi. Tại vì về bản chất câu số 2 nó sẽ nằm ở bên dưới câu số 1. Và chúng ta muốn đọc, tức là mình muốn đọc cách nhanh nhất. Và đọc nhanh nhất tức là mình không cần phải đọc bài này nhiều lần, đọc tối thiểu số lần mà thôi, right? So anyway, cách làm bài điền từ luôn luôn là đọc hiểu câu đề bài. The problem, the of London increase rapidly, tăng rất là nhanh, between 1800 and 1850. Alright, so of course we have the years. These are essential for us to find where the information is. So mark that red or pink. And of course, increase rapidly. Of course, is also a very important phrase, right? But anyway, cái gì tăng rất là nhanh. Okay, so let's, in the first half of the 1800s. Okay, đọc ngay câu đầu tiên đã thấy từ khóa rồi. Nửa đầu tiên của những năm 1800 thì tất nhiên rồi, 801 đến 850 đấy. So first half of the 1800s. Đây chính là từ đồng nghĩa rồi. London's population grew at an astonishing rate. So again, grew at an astonishing rate, of course, increased rapidly. So we automatically know population sẽ là đáp án đúng ở câu số 1. Alright, so population. There you go. Or we can just mark it right here. Population. There you go. Done. Now the streets were full of horse-drawn vehicles. The proposed solution, right? Charles Pearson, right? That's a name that we need to find. A solicitor suggested building an underground railway. Building the railway would make it possible to move people to better housing in. So, of course, move people, right? This would be, or better housing, because both of these can be changed. So we don't put them pink because we only put pink on the words or the numbers that are most not likely to change, right? So Charles Pearson's, the central area become increasingly congested. In addition, the expansion of the overground railway network resulted in more and more passengers arriving at the capital. However, in 1846, a royal commission decided that the railway should not be allowed to enter the city, the capital's historic and business center. The result was that the overground railway station formed a ring around the city. The area within consisted poorly built. We haven't seen the guy, right? Oh, amongst the most vocal advocates for a solution was Charles Pearson. That's the name. So we got the name of the person who worked as, that's his job, for the city of London.
He saw both the social and economic advantages in building an underground railway that would link the overground railway stations together and clear London slums at the same time. His idea was to relocate, đây rồi, chúng ta sẽ có từ relocate, tái định cư đấy, hoặc là locate là di chuyển. So move people right here. The poor workers, thì chính là the people that we are moving, right? Who live in the inner city slums to newly constructed suburbs, right? So to move people to, chuyển mọi người đến đâu thì đây rồi. To ở đây mình cũng thể tìm được luôn rồi. So newly constructed suburbs sẽ đáp án đúng, tuy nhiên thì ở đây mình chỉ điền có một từ thôi. Cho nên là cụm danh từ thì danh từ chính luôn luôn đứng ngoài cùng, right? So suburbs should be the right answer for question number 2. All right? A number of, meaning many, agreed with him. So, all right, so agreed. I guess many people agreed with him. So we need a noun indicating people. So let's see. Pearson's ideas. Okay, so this one seems to be unchanged. We found his ideas here. Gained support, of course, meaning agreed, amongst some businessmen. So, of course, these are the people that agreed with him. So, we found the people, and businessman should be the right answer for this one, I think. Right? So, there you go. The company initially had problems. So the company, right? We need to find the company. I have no idea what company it is, but initially had problems at the beginning, right? So initially meaning in the beginning, ban đầu những cái công ty này có vấn đề trong cái việc getting the something needed for the project. Có vấn đề lấy cái gì thì chắc là tiền đấy mà. Công ty thì thường gặp vấn đề về tiền. Maybe the funding, I guess so. But anyway, and he submitted a plan to the parliament. It was rejected, but coincided with a proposal from another group for an underground connecting line, which parliament passed. The two groups merged and established. All right, so there's two groups. The groups from Pearson's and another group. But now these merge, meaning combine, and established, thành lập cái công ty này. Đây là công ty mà mình cần tìm kiếm rồi. Right, so the company's plan was to construct an underground railway line. Muốn xây dựng một cái đường từ Great Western Railways Station to the edge of the city of Farringdon Street. Okay. Now, the organization, of course, as still the company, had difficulty, right? So, had problems right here, raising the funding for such a radical and expensive scheme, right? For such a strange and expensive project. So, of course, the answers here should be funding. So, funding, chắc chắn là đáp án đúng của câu này thôi. Number 5, negative articles, right? Of course, the news, negative news about the project appear in the. Những cái bài báo thì xuất hiện ở đâu thì cái gì cũng phải liên quan đến báo chí rồi, right? So, negative articles, let's see. Not least because of the critical articles. Right here we have criticals is, you know, when you're criticizing somebody, you say somebody's bad, you're criticizing them. So critical articles, meaning articles saying something is bad, which is negative, right? So I guess this is negative articles right here, printed by the press. Okay, so in the press thì chắc chắn là đáp án phù hợp rồi.
So press should be the right answer for number 5. Right? Very straightforward. Bài điện từ khá đơn giản thôi. And now the construction of the line, right? Thì bây giờ bắt đầu đến cái đoạn mà bắt đầu xây dựng. The cut and cover, nên là cái mà mình nhìn vào luôn, đỡ mất thời gian, was used to construct the tunnels, right? Again, these are the information we need to find để đánh giá được cái cột mốc cho câu số 6 nằm ở đâu. With the completion of the brick arch. The brick arch, một cái vòng cung được làm từ gạch. Alright, so this one should not change. The tunnel also should remain the same. Cover with, cái gì nó bị lấp phủ ở bên trên những cái đường hầm này. So again, let's see the cut and cover right here. I can find them very quickly because of the những cái dấu ngoặc đơn, đúng không? A trench about 10 meters wide and 6 meters deep was dug, and the sides temporarily held up, I think it's held up, right? With timber beams, brick walls that was then constructed, and finally a brick arch was added to create the tunnel, right? So again, ở đây không có đáp án rồi, mình sẽ phải đọc tiếp thôi. A 2-meter deep layer of soil was laid on top. If you lay something, you put it on something else. So laid on top of the tunnels, thì tất nhiên rồi, đã được đặt lên bên trên đường hầm đấy, thì chính là cover the tunnel. Đây chính là từ khóa rồi. Và tất nhiên ở đây mình sẽ phải điền là soil, là đất, đúng không? Sẽ đáp án đúng ở câu này. Okay. So soil should be the right answer. Tất nhiên là khi mà trong trường hợp đi thi ấy, mình sẽ không đọc chậm như này và mình sẽ làm nhanh hơn rất là nhiều, đúng không? Alright, so now true false not given là cái bài mà cảm giác khó hơn một chút. Alright, so let's see. Alright, so true false not given. Có một điều mà nhiều người vẫn không hiểu ở bài true false not given là tất cả những cái câu này đấy đều là những cái câu statements, right? Câu statements là gì? Là những câu mà muốn khẳng định một yếu tố nào đấy là đúng. Và thường khi mà mình đọc cái đề bài mình sẽ biết là người ta đang muốn cố khẳng định điều gì. Right? So now, let's try. Number 7. Other countries, so this is unchanged, had built underground railways before the metropolitan line opened. Right? So, other countries xây những cái đường ray ở dưới đất trước. Đây chính là cái từ mà người ta muốn mình kiểm chứng, right? Trước, sau, hay là đồng thời, khoảng thời gian nào những cái này xây so với metropolitan line open. Ok, so đây là cái mà yếu tố người ta muốn mình kiểm chứng rồi. Đấy, thì nếu như mà không nói đến thời gian, không có sự so sánh về thời gian thì là not given. Rất là nhiều người nhầm not given là false. Nếu như mình có thể chứng minh được cái này xây trước, xây sau hoặc xây cùng lúc thì nó sẽ là true hoặc false mà thôi. Đấy. So now the metropolitan line right here opened on was the world's first underground railway. Nghe được cái này luôn ấy thì mình sẽ thấy đây là cái đường ray đầu tiên, tức là right, chưa có cái nào xây trước cái này. So câu này đáp án phải là false. Cái này là cái đầu tiên chứ, đúng không? So more people than predicted travel on the metropolitan line on the first day. Now on the first day should not be changed. More people than predicted, nhiều người hơn dự đoán là cái mà mình cần phải kiểm chứng. Right? So let's see. On its first day, đây rồi, không đổi. Almost 40,000 passengers were carried. The journey taking about 18 minutes. By the end of the metropolitan first year operation, 9.5 million journeys had been made. Now, câu này rõ ràng mình tìm được số lượng người di chuyển ở trên đường ray vào ngày đầu tiên. Tuy nhiên thì người ta dự tính là có bao nhiêu người và sự thật là bao nhiêu người, nhiều hơn hay ít hơn, we cannot prove, right? So this should be not given. Và rất là nhiều người nhầm là sai.
Nhưng thực ra thì mình không thể chứng minh được là nó đúng hay nó sai, vì mình không thể biết được là cái con số dự tính là bao nhiêu cả. Cho nên 40.000 này nhiều hơn hay ít hơn cái gì không thể nói được. So number 9, the use of ventilation shafts. Đây là từ khóa khả năng cao không thể đổi. Right? Ventilation shafts, cứ hiểu là hệ thống thông gió là được rồi, thông khí là được rồi. Fail to prevent pollution in the tunnels. So pollution in the tunnels is something else that should not be changed. But it's failed to prevent, or is it prevented? Right? Nó có chặn được cái sự ô nhiễm hay là không? Thì đọc trong bài mình kiểm chứng là biết thôi. Now, let's keep reading. Even as the Metropolitan began operation, the first extensions to the line were being authorized. These were built over the next 5 years, reaching Moorgate in the east of London to Hammersmith in the west. The original plan was to pull the trains with steam locomotives, actually, using fire bricks in the boilers to provide steam, but these engines were never introduced. Instead, the line used specially designed locomotives that were fitted with water tanks in which steam could be condensed. However, smoke and fumes remain a problem. Alright? So smoke and fumes. Smoke is of course smoke, and fumes are like pretty much like smoke but bad, right? So bad smoke remained a problem, even though ventilation shafts were added. So again, it remains a problem. Meaning it didn't solve the problem, right? So even with these, it failed to prevent. So this should be true, because it's pretty much the same sentences, only being paraphrased a little, right? Number 10, a different approach from the cut and cover technique was required in London's central areas, right? So a different approach was needed, or was required, anyway, and in the London central area, cái khu vực trung tâm của London ấy, thì sẽ là giữ nguyên. Tuy nhiên thì có cần một cái kỹ thuật khác, cái cut and cover hay là không, thì mình phải tìm hiểu. Alright, so let's see. Thực ra khi mà đi đọc bài này, mình sẽ tìm cái khu vực trung tâm của London trước. Đây chính là cái từ khóa mà dễ tìm nhất, right? So despite the extension of underground railway by the 1880s, congestion on London Street had become worse. The problem was partly that the existing underground lines form a circuit around the center of London. Now the center of London and the central areas, the same thing, and extended to the suburbs, but did not cross the capital center, right? Same thing. The cut and cover method. Here we still find the cut and cover methods right here. Was not an option in this part of the capital, right? Was not an option. So there was not an option, meaning it's not suitable for the capital or the central part, right? The only alternative was to tunnel deep underground. So again, alternative, meaning the only other option, right? So the cut and cover was not an option. The only other option was something else, meaning, yeah, cut and cover is not good. So again, this is true, right? Because we can see that it's a different, we need an alternative, meaning we need a different approach. So again, từ đồng nghĩa đây thì chúng ta sử an alternative là từ khá là quan trọng, along with the different approach, if you don't know, right? So 11, the windows on City and South London trains were at eye level. So the windows on these trains should not change.
Tuy nhiên thì nó nằm ở cái mức độ gì? Mức độ tầm ngang mắt hay là dưới chân hay là bên trên thì mình phải đọc bài để kiểm chứng, right? Đúng chưa? Thì cửa sổ nằm dưới, trên hay là ngang mắt? No, so we should find the windows first. So city and south right here. Đây rồi. The city and south we can find. The line opened 1890s and ran from the seesaw. Oh, okay. The carriages, những cái toa tàu này, were narrow and had tiny windows. Cửa sổ bé. Tuy nhiên thì bé thì nằm ở tầng mắt hay là tầng chân hay là tầng đầu thì chưa biết được, right? Just below the roof, because it was thought the passengers would not want to look out at the tunnel walls. So, this should give us the answers. Đây chính là cái mà nói về vị trí của nó này. Just below the roof, ngay bên dưới cái mái thôi. Vì nó được tưởng rằng passengers không muốn nhìn ra bên ngoài. Khách mà không muốn nhìn ra bên ngoài thì chắc chắn rồi. Vì điều này có nghĩa rằng là người ta đã xây nó ở bên trên tầm mắt, chứ không phải là ngang tầm mắt, right? So again, câu hỏi đáp án sẽ phải là false. Yeah. Ok. Nếu như mà mình để ý về những cái câu mà vừa rồi mình chọn false ấy, thì những cái từ mà mình cảm nhận được nó là cái yếu tố mà người ta muốn khẳng định ấy, mình sẽ thấy là những cái câu sai mình có thể sửa được để cho nó thành đúng bằng cách là thay cái từ mà mình vừa mới in đậm, đúng không? Ví dụ như câu số 7. Other countries đã xây dựng underground railways after, right? And câu số 11. The windows were above eye level, actually, right? So again, câu số 12 này. The City and South London Railway, a financial success. Nó có phải là sự thành công về thương mại không? Meaning, nó có thu được nhiều tiền hay là không ấy, right? So again, the line was not without its problem, mainly caused by an unreliable power supply. Although the City and South London Railways was a great technical achievement, it did not make a profit. Alright, so we can clearly see that it's not making a profit, meaning it's not making money. So it's a financial failure, not a success. Right? So this one should be wrong as well. And 13, the trains on the Tuppenny Tube. So this one's not gonna change. Nearly always run on time. Always run on time. Are they always on time? They're not on time. They're late. Let's see. In the 1900s, the Central London Railway, known as the Twopenny Tube, began operation using new electric locomotives, right? It was very popular, and soon afterwards, new railways and extensions were added. The growing tube network. By 1907, the hardest was in place. Well, that's the end of actually the passage 1. Đấy là kết thúc của bài 1 rồi. Và việc nó chạy đúng giờ hay là không ấy, we can never prove. So, it is not given for question number 13. Alright? So, hopefully các bạn thấy cái video chữa bài đọc Cambridge 17 này hữu dụng. Và nếu các bạn cảm thấy nó tốt thì các bạn có thể follow hoặc đăng ký kênh nếu như bạn xem ở trên YouTube, hoặc follow nếu như bạn xem ở trên Facebook. Và ở dưới sẽ có video của bài đọc số 2 của Cam 17 Test 1. So yeah, I'll see you in the next video, and peace.